Vâng, hôm nay cơ sở em đón tiếp gia đình của anh Viên ở Hoàng Hóa, Thanh Hóa về trực tiếp cơ sở em để thăm và đặt một combo nội thất phòng thờ, nhà thờ 3 gian. Các bác ra từ sáng. Các anh chọn được dựa chủ này quá tuyệt vời. Vâng ạ. Đồ gỗ tốt. Dựa theo mẫu của cơ sở là anh đặt 4 bộ sản phẩm ban thờ và sập thờ. Đây một bộ sản phẩm sập thờ tứ linh đây là sẽ đặt ở gian giữa. Và 3 bộ sản phẩm dựa theo mẫu cửu phúc kim tiền là sẽ đặt ở gian giữa và 2 gian bên.